Thưa quý vị, hiện nay các làng nghề truyền thống gặp không ít khó khăn và thách thức trong bảo tồn và phát triển. Việc gìn giữ một làng nghề không chỉ là câu chuyện của sinh kế, đó còn là sự tiếp nối dòng chảy văn hóa với những giá trị được trao truyền qua bao đời đã trở thành di sản. Trong cuộc đối thoại nhân 18 năm Ngày Di sản Văn hóa Việt Nam 23 tháng 11, mời quý vị cùng chúng tôi về Tràng Sơn, ngôi làng được mệnh danh là làng Bách Nghệ, để nghe cách mà những người thợ tài hoa nơi đây đã và đang tiếp tục lửa nghề. Tràng Sơn vốn là một làng nghề truyền thống nổi tiếng khắp xứ Đoài, là dân Bách Nghệ. Bởi lẽ người dân nơi đây không sống thiên về nghề nông như những ngôi làng Việt Nam cổ xưa khác, mà rất đa tài, làm được nhiều nghề như nghề làm quạt, nghề mộc, nghề tạc tượng, nghề làm nhà gỗ, nghề sơn. Tuy nhiên, nghề chính của cả làng là nghề mộc. Truyền thuyết cho rằng nghề mộc Tràng Sơn có từ thời vua Hùng dựng nước. Giai thoại còn cho rằng ngôi làng có nhiều người thợ mộc giỏi đến mức đích thân Đức Thánh Tản Viên đã xuống núi mời ông Phó Cả Sần, dẫn đầu tốt thợ trong làng, đến để sửa đình thờ cho nhà mình. Trải qua những thăng trầm của thời cuộc, người làng Tràng Sơn đến nay vẫn giữ nghề và sống được với nghề. Tràng Sơn đã được Hội Làng nghề Việt Nam công nhận là làng nghề truyền thống tiêu biểu Việt Nam, với hàng trăm cơ sở và hộ gia đình theo nghề. Về Tràng Sơn, chúng tôi đã có dịp gặp gỡ cùng ông Chu Kiến Đảo, Chủ tịch Hội Làng nghề mộc Tràng Sơn. Ông Đảo là người gắn với nghề mộc hơn nửa thế kỷ, bươn trải và thành danh với nghề mộc Tràng Sơn từ rất lâu. Cùng với lớp những nghệ nhân, những người thợ Tràng Sơn, ông vẫn luôn dành nhiều tâm huyết cho những hoạt động bảo tồn và phát triển nghề truyền thống quê hương. Xin được cảm ơn ông Chu Kiến Đảo, Chủ tịch Hội Làng nghề mộc Tràng Sơn, vì đã dành cho chúng tôi một chút thời gian để có thể chia sẻ kỹ hơn về những câu chuyện liên quan đến nghề mộc cổ truyền của Tràng Sơn. Tay nghề của những người thợ mộc Tràng Sơn thực sự là đã vang danh từ trong lịch sử. Vậy thì đầu tiên ông có thể điểm lại cho khán giả được hiểu rõ hơn về những cái dấu ấn ấy của những người thợ Tràng Sơn. Từ xưa đến nay thì ngay như trong một số tác phẩm văn học cũng đã nói lên và thể hiện được cái sản phẩm của bàn tay người thợ mộc Tràng Sơn gắn bó ở đấy. Ví dụ như là ở trên đền Thượng bây giờ đấy, còn gọi là đền Đức Thánh Tản Viên đấy, là ngày xưa là thợ mộc Tràng Sơn đã lên đấy và xây dựng đền đài ở trên đấy, bây giờ vẫn còn lại ở trong sách vở. Gần đây ấy, thì một cái địa điểm rất là nổi tiếng, đó là xuất phát từ cái tình yêu. Các cụ
ngày xưa nhà tôi có cái câu nói là dụng nhân như dụng mộc mà. Thế cho nên là để yêu được mộc thì cái mộc là khó tính lắm. Mà để yêu được nó thì người thợ phải có một cái tình yêu, phải có một cái hiểu biết, phải có một cái kiến thức, phải có cái trình độ. Chính vì yêu nó cho nên là luôn luôn gắn với nó, từng bước với nó, thổi hồn cho nó, để nó lại phục vụ cái cuộc sống của con người như ngày hôm nay. Tôi cho đó là tình yêu nghề. Vâng, ở đây thì cái việc mà giữ một làng nghề truyền thống ấy, đó không chỉ là sinh kế, đó còn là văn hóa nữa. Thì phía Hiệp hội Nghề Mộc Tràng Sơn đã và đang có những cái hỗ trợ như thế nào để những người thợ Tràng Sơn hôm nay tiếp tục giữ được cái ngọn lửa nghề ạ? Phải nói rằng là đấy là một cái nhiệm vụ rất là trung tâm, mà rất là vinh dự của Hội Làng Nghề Mộc Tràng Sơn. Chúng tôi hứa rằng là cái nghề truyền thống thì chúng tôi có rồi, cái tay nghề chúng tôi có rồi, cái tình yêu chúng tôi có rồi. Bây giờ chúng tôi phải làm sao để vận dụng khoa học kỹ thuật, vận dụng coi như thế là các cái thành tựu của các nước phát triển, ví dụ như là công nghệ chế biến rồi thì công nghệ sử dụng vật tư nguyên liệu, để làm sao cho cái nghề mộc của chúng tôi ngày càng phát triển, để làm sao vừa sống được về nghề và lại vừa giữ được cái nghề của chúng tôi. Vâng ạ, rất là cảm ơn ông với những chia sẻ vừa rồi, và cũng hy vọng rằng với cái sự nỗ lực của mỗi một thành viên, mỗi một nghệ nhân, mỗi một người thợ ở trong làng Tràng Sơn thì tới đây nữa ngôi làng của chúng ta sẽ tiếp tục có được rất là nhiều những cái sản phẩm mà đi được đến với không chỉ là trong phạm vi của đất nước Việt Nam mà còn được giới thiệu đến với bạn bè quốc tế nữa.